dẫn cách reset mic của lò gỗ RBL 15S. Trước tiên bạn test loa và test cả micro, sau đó bạn nhấn nút hai lao giữ rồi bấm tiếp nút mở nguồn giữ đến khi nào đèn hiển thị chớp. Ta buông tay ra và bật loa lên, rồi ta sẵn sàng nút hai lao, khi mà nó chữ like là ta bấm dừng, chế độ dò đã xong.